Cô gái vừa mới ly hôn với chồng tổng tài bá đạo. Ngay giây tiếp theo đã phát hiện mình mang thai, để không mất quyền nuôi con. Cô lén sinh đứa trẻ ra. Không ngờ 2 năm sau, công ty lại phái cô đi phỏng vấn chồng cũ tổng tài năm xưa. Vì sợ mất việc, cô đành gọi điện cho anh ta. Vừa nối máy, một giọng nói quen thuộc không thể nào quên được vang lên trong tai nghe. Điều này khiến tim của Giang Đồng khẽ run. Đây chẳng phải số của thư ký sao? Sao lại là tổng tài tự mình nghe máy? Thế là Giang Đồng bóp mũi lại, bắt chước giọng gấu ngốc để nói chuyện, cho hỏi đây có phải tập đoàn Lệ Cảnh không? Tôi gọi nhầm số rồi sao? Lệ Cảnh Thần hừ lạnh một tiếng, có chuyện thì giả vờ gì mà gấu với mèo. Dù trong lòng, Giang Đồng đã chửi thầm anh ta 800 lần, nhưng vẫn cố gắng nói ra mong muốn được phỏng vấn. Không ngờ sau khi nghe xong, Lệ Cảnh Thần lạnh lùng buông 2 chữ, không rảnh. Tôi hiểu rồi. Vậy xin lỗi vì đã làm phiền anh. Giọng nói của Lệ Cảnh Thần chậm rãi vang lên, có phần kiêu ngạo. Không định cố gắng thêm chút sao? Giang Đồng nghiến răng, anh đã nói không rảnh rồi mà. Tôi dĩ nhiên không thể làm phiền công việc của anh. Chúc anh sống vui vẻ. Cúp máy xong, cô bạn ngạc nhiên nhìn Giang Đồng. Vừa rồi chị gọi cho ai thế? Đừng nói là Lệ Cảnh Thần thật nhé. Giang Đồng gật đầu, chính là anh ta. Sau đó liền quay sang nói với trưởng phòng. Lệ Cảnh Thần nói anh ta không rảnh để phỏng vấn. Không ngờ góc nhìn của trưởng phòng lại khác người. Anh ta bắt máy điện thoại, chứng tỏ vẫn còn khả năng đấy chứ. Lúc nãy cô nói gì? Thái độ có phải hơi kém không? Gọi lại đi, nói chuyện đàng hoàng hơn. Giang Đồng giữ người một chút. Tiền thật khó kiếm, phải nuốt trôi cục tức. Gọi lần nữa. Lần thứ 2 kết nối, giọng Lệ Cảnh Thần đầy khinh miệt. Lại làm gì? Nghe xong, Giang Đồng cũng chẳng buồn nói gì. Tôi thật muốn đấm cho anh ta một phát cho rồi, nhưng vì công việc, vì nuôi con trai, tôi nhịn. Lệ tổng à, về việc phỏng vấn, mong anh có thể. Lệ Cảnh Thần bất ngờ cười nhẹ. Cô cầu xin tôi đi. Giang Đồng giữ người, còn chưa kịp mở miệng, giọng bên kia đã tiếp. Không cầu thì thôi, tôi không nhận phỏng vấn. Tôi không nhận phỏng vấn. Giang Đồng hít sâu một hơi. Lệ tổng, làm ơn, xin anh nhận lời phỏng vấn của công ty tôi. Đầu dây bên kia dường như vang lên tiếng cười khẽ. Tôi đang họp, cô nhắn tin cho tôi đi. Sau khi cúp máy, Giang Đồng liền dùng tài khoản doanh nghiệp gửi tin nhắn cho Lệ Cảnh Thần. Hai người hẹn sau giờ làm sẽ gặp nhau để phỏng vấn. Nào ngờ đến giờ tan ca, cô bạn bất ngờ gọi điện tới, nói rằng Giang Minh Dương bị sốt, đã được đưa đến bệnh viện Nhi. Nghe xong, Giang Đồng liền vội vàng chạy đến bệnh viện. Sau một hồi xếp hàng đóng viện phí, điện thoại đột nhiên đổ chuông. Lúc này cô mới sực nhớ ra buổi phỏng vấn. Vừa bắt máy, Lệ Cảnh Thần im lặng 2 giây. Cô làm sao thế? Không phải cô hẹn gặp sau giờ làm sao? Địa điểm đâu? Giang Đồng lý nhí. Để hôm khác được không? Hôm nay tôi thật sự bận. Giờ tôi đang chăm sóc Giang Minh Dương, làm gì còn thời gian gặp Lệ Cảnh Thần. Nghe vậy, Lệ Cảnh Thần có vẻ giận dữ. Giang Đồng, cô hết lần này đến lần khác đùa giỡn tôi như vậy vui lắm. Cô tưởng tôi vẫn còn yêu cô như trước ư? Rồi anh cúp máy. Giang Đồng cười khổ. Cô biết Lệ Cảnh Thần đang nhắc đến chuyện năm xưa. Trước khi ly hôn, anh đã nói những lời tổn thương nặng nề. Không lâu sau đó, anh chủ động đề nghị ly hôn và nói rằng sẽ không bao giờ yêu cô. Giang Đồng ổn định cho đứa nhỏ xong, mới lấy điện thoại ra, gửi tin nhắn cho Lệ Cảnh Thần. Xin lỗi, hôm nay tôi cho anh leo cây, ngày mai gặp được không? Làm ơn đó, cho tôi cơ hội được phỏng vấn anh nhé. Làm ơn mà. Lệ tổng đẹp trai nhất quả đất. Lệ Cảnh Thần không trả lời. Giang Đồng nhún vai, bất lực. Người đàn ông đó vẫn nhớ dai như trước. Một ngày nọ, Giang Đồng đến công ty vào buổi chiều thì thấy trưởng phòng đang vác cái bụng bia đi tới, hướng về phía cô mà bước nhanh. Ha ha ha, Giang Đồng, cô giỏi thật đấy, cô là niềm tự hào của phòng vận hành chúng ta. Trưởng phòng cười rạng rỡ, cười to thành tiếng, còn giơ ngón tay cái khen ngợi Giang Đồng. Trong lúc còn đang choáng váng và bối rối, Giang Đồng mới biết tin Lệ Cảnh Thần đang chờ trong phòng tiếp khách, yêu cầu cô đến phỏng vấn trực tiếp. Thế là Giang Đồng cầm theo bản thảo, đẩy cửa bước vào văn phòng. Chào Lệ tổng. Xin chào. Chào cô Giang. Lệ Cảnh Thần khẽ đặt tay lên trán, đôi mắt đen ánh lên tia trêu chọc. Giang Đồng không khỏi thầm cảm thán vẻ điển trai và khí chất ngút trời của anh. Chồng cũ đúng là người đàn ông đẹp trai nhất mà cô từng gặp. Cho đến hiện tại, cô vẫn chưa thấy ai có thể thay thế được anh. Cho đến khi cameraman khẽ ho một tiếng, Giang Đồng mới hoàn hồn trở lại. Chết tiệt, nhìn chồng cũ đến ngây người rồi. Thật chẳng có tiền đồ gì cả. Giang Đồng ngồi lên chiếc ghế nhỏ bên cạnh Lệ Cảnh Thần. Cảm ơn Lệ tổng đã dành thời gian quý báu để tham gia buổi phỏng vấn của công ty tôi. Để không làm lãng phí thời gian của anh, vậy thì tiếp theo tôi muốn hỏi anh vài câu đơn giản. Lệ tổng, tại sao anh lại đồng ý nhận lời phỏng vấn của công ty tôi? Lệ Cảnh Thần liếc nhìn Giang Đồng, hơi nheo mắt. Tôi rảnh. Nghe vậy, Giang Đồng cạn lời. Còn gì nữa chứ?
Hôm nay chắc chắn là rảnh quá mới đến đây. Hơn nữa nghe giọng điệu này, rõ ràng vẫn còn tức giận dù câu trả lời thế nào đi nữa. Giang Đồng vẫn tiếp tục hỏi. Là điều gì đã thúc đẩy anh lập nên công ty này? Ánh mắt Lệ Cảnh Thần dừng lại trên người Giang Đồng. Vì có một người khiến tôi nhận ra, người đàn ông cần phải có nhiều tiền thì mới có đủ tự tin để nói chuyện trước mặt người đó. Giang Đồng hơi sững lại. Vậy bây giờ, Lệ Tổng chắc đã rất có tự tin rồi, anh là tỷ phú trẻ nhất ở thành phố Nam Đế mà. Lệ Cảnh Thần lạnh nhạt đáp, vẫn chưa đủ. Giang Đồng tiếp lời theo kịch bản, xem ra Lệ Tổng có chí hướng lớn, tiếp theo sẽ tiếp tục mở rộng quy mô công ty nữa. Rồi Giang Đồng lật sang trang khác trong bản thảo, đọc tiếp phần câu hỏi đã chuẩn bị sẵn. Vậy, câu hỏi cuối cùng, về phương diện tình cảm, anh hiện tại còn độc thân không? Lệ Cảnh Thần chăm chú nhìn gương mặt Giang Đồng, cố tìm một biểu cảm nào đó thoáng qua trên nét mặt cô, nhưng ánh mắt Giang Đồng lại trong veo, bình thản vô cùng, dường như hoàn toàn không chút bận tâm. Lệ Cảnh Thần đột nhiên nghiêm túc lại, chậm rãi nói từng chữ, tôi đã có vị hôn thê rồi. Bùm một tiếng, tựa như một con sư tử nhỏ lướt qua mặt hồ, để lại từng vòng sóng gợn lan tỏa. Nhưng rất nhanh, tâm trí cô lại trở về bình tĩnh. Vậy à, chúc mừng anh. Chúc hai người trăm năm hạnh phúc. Lệ Cảnh Thần khẽ mím môi, không nói thêm lời nào. Buổi phỏng vấn kết thúc, Giang Đồng đứng dậy. Cô đưa tay ra, cảm ơn anh đã tham gia buổi phỏng vấn lần này của công ty tôi. Sau khi người đàn ông rời đi, Giang Đồng cũng quay về văn phòng của mình. Cô hiểu rõ giữa mình và Lệ Cảnh Thần đã không thể quay lại được nữa. Chuyện về con trai, tốt nhất tạm thời đừng nói cho anh biết. Chớp mắt đã đến giờ tan làm. Vừa khởi động xe, cô đã nghe thấy tiếng máy xe phát ra âm thanh lạ. Phát hiện có điều bất thường, cô vội xuống xe kiểm tra. Xem ra xe thật sự hỏng rồi. Chẳng lẽ tôi xui xẻo đến vậy sao? Cô nhìn quanh một lượt, thầm nghĩ có khi nào ông trời thương hại mà cho quý nhân xuất hiện không, giúp cô một tay. Đột nhiên, một chiếc xe màu đen dừng lại ngay bên cạnh. Cô ngẩn người, tưởng là quý nhân thật, vội vàng nở nụ cười tươi rồi vẫy tay chào. Thế nhưng ngay giây sau, một người đàn ông mặc vest bảnh bao sải bước xuống xe. Giang Đồng nhìn rõ gương mặt người đó, nụ cười trên mặt lập tức sụp đổ. Lệ Cảnh Thần đút tay vào túi, bước tới với dáng vẻ ung dung. Cần giúp đỡ không? Giang Đồng mím môi, không cần. Nhưng Lệ Cảnh Thần nhìn thấu sự lúng túng của cô, liền đi thẳng đến mở nắp capo xe, rồi thò tay vào kiểm tra động cơ. Đôi tay vốn sạch sẽ của anh đã bị dính đầy dầu mỡ. Sau khi đóng nắp lại, ánh mắt Lệ Cảnh Thần trở nên nghiêm túc hơn hẳn. Giang Đồng, chiếc xe đang yên đang lành mà bị cô lái đến mức này sao? Dây cu ra có vấn đề, cô còn là phụ nữ không đấy? Giang Đồng lúng túng. Tôi đã hơn 2 năm không bảo dưỡng rồi. Lông mày Lệ Cảnh Thần chợt nhíu lại thật sâu. Hóa ra sau khi ly hôn, cô chưa từng bảo dưỡng xe. Trước kia khi còn ở bên nhau, xe của cô đều do tôi bảo dưỡng. Bây giờ đã ly hôn rồi, chuyện như thế này tôi không thể thay cô lo hết nữa. Từ nay về sau, cô phải tự. Giang Đồng khẽ siết đầu ngón tay. Không phải cô không muốn lo, mà thật sự không còn thời gian để nghĩ. Chỉ đến khi làm mẹ rồi, cô mới hiểu nuôi một đứa con mệt nhường nào. Hiện tại, chiếc xe này là phương tiện duy nhất còn lại. Vậy mà giờ nó cũng hỏng luôn rồi. Lệ Cảnh Thần nhìn thấy vẻ chán nản lên tiếng, lên xe tôi đi. Chiếc xe này không thể chạy được nữa, tôi sẽ gọi xe kéo. Giang Đồng thở dài. Cuối cùng vẫn phải lên xe của Lệ Cảnh Thần, cũng chỉ có thể lên xe trước. Cô đành phải lên xe của Lệ Cảnh Thần trước. Lệ Cảnh Thần liếc nhìn cô một cái. Vườn Tử Vi nằm trên đường Ninh An. Cô chạy tới đường Trường Giang làm gì? Ánh mắt Giang Đồng thoáng lóe lên. Tôi hơi cảm, đi viện một chuyến. Lệ Cảnh Thần quan sát cô, lông mày nhíu lại. Cảm mà còn lái xe? Anh thả tôi xuống bên đường là được rồi. Không xa, tôi tự đi về được. Lệ Cảnh Thần đột nhiên đưa tay ra, chạm nhẹ vào gương mặt cô. Ngón tay dài của người đàn ông khiến Giang Đồng giật mình tránh né. Lệ Cảnh Thần bật cười, tôi có thể ăn thịt cô chắc. Giang Đồng ngồi ngay ngắn lại, tôi chỉ sợ vị hôn thê của anh hiểu lầm thôi. Lệ Cảnh Thần im lặng, đi ngang qua một tiệm thuốc. Sau đó anh xuống xe, mua một túi thuốc rồi nhét vào lòng Giang Đồng. Trời lạnh, nhớ giữ ấm, nhất là cái thể chất yếu như cô, càng phải chú ý hơn. Tim Giang Đồng đau nhói. Anh còn làm thế này làm gì? Anh có người rồi mà. Lệ Cảnh Thần khẽ nhướng mày. Không phải tên bạn cũ của cô sao? Không cần giấu tôi đâu, vị hôn thê của anh chính là cô ấy, đúng không? Anh định kết hôn với cô ấy đúng không? Lệ Cảnh Thần không trả lời câu hỏi đó, cũng không nhắc đến nữa, chỉ nghiêm túc nhìn cô vài giây. Không ghen sao? Giang Đồng khẽ nhếch môi. Tôi ghen cái gì? Lệ Cảnh Thần cụp mắt, bàn tay buông lỏng bên người. Cũng đúng, dù sao cô cũng đâu còn yêu tôi nữa. Giang Đồng không lên tiếng. Cô biết trong lòng Lệ Cảnh Thần có một cái gai, cũng giống như trong lòng cô cũng có điều day dứt. Nhưng thôi, còn yêu hay không giờ còn quan trọng sao? Khi tới cổng khu vườn Tử Vi, Giang Đồng chuẩn bị xuống xe.
Lệ Cảnh Thần nhìn cô một cái, tự chăm sóc bản thân cho tốt, sau này tôi sẽ không lo cho cô nữa. Giang Đồng gật đầu. Chúc anh và cô ấy hạnh phúc. Sáng hôm sau, đến công ty, điện thoại nhắc cô phải đóng phí quản lý tòa nhà. Vài ngày nữa là tiền học của con cũng đến hạn, chỗ nào cũng cần tiền. Lẽ ra nhận lương là chuyện vui. Giang Đồng nhìn số dư mà mắt tối sầm, cô cảm thấy không thể tiếp tục như vậy nữa. Với mức lương này, đến cô còn nuôi không nổi, huống hồ là nuôi cả Giang Minh Dương. Lần đầu tiên Giang Đồng có suy nghĩ khởi nghiệp, cô đến biệt thự của mẹ kế. Lúc này, mẹ của cô đang ôm một bé gái trong lòng. Khi nhìn Giang Đồng, trong mắt bà hiện rõ vẻ xa cách và khó chịu. Nói đi, tìm tôi có chuyện gì? Giang Đồng không vòng vo. Mẹ, con không muốn đi làm nữa, con muốn khởi nghiệp. Mẹ có thể cho con mượn ít tiền không? Chỉ cần 100.000 là đủ rồi. Nghe vậy, sắc mặt bà sa sầm hẳn. Tôi sẽ không cho con một xu. Từ lúc con kết hôn, đã nói rõ ràng với con rồi. Con đã lấy chồng, nhiệm vụ của tôi coi như đã hoàn thành, không còn nghĩa vụ phải chu cấp nữa. Giờ tôi đã có gia đình mới, phải lo cho gia đình mới của tôi. Con biết, nên con mới nói là vay, con sẽ hoàn trả lại cho mẹ. Bà lắc đầu, đi mà hỏi ba con ấy. Ông ấy có tiền, chắc chắn không bỏ mặc con đâu. Giọng bà ta lớn đến mức đứa bé trong lòng liền òa khóc không ngừng. Bà vội dỗ con, bế chặt vào lòng, cưng như bảo vật, sợ rơi sợ vỡ. Ánh mắt bà toát ra tình mẫu tử mà Giang Đồng đã rất lâu không thấy nữa, hoặc có lẽ chưa từng thấy bao giờ. Trái tim cô đã không còn thấy đau nữa, chỉ còn lại sự tê dại. Cô từ từ đứng dậy, khóe mắt khẽ đỏ lên. Con hiểu rồi, sau này sẽ không làm phiền mẹ nữa. Cô rời khỏi biệt thự. Giang Đồng đến trung tâm thương mại, mua xúc xích và bít tết mà Giang Minh Dương thích ăn. Vừa trả tiền xong, điện thoại trong túi rung lên 2 lần. Tin nhắn từ bà, đây là 50.000, con nhận được chưa? Còn 50.000 còn lại thì đi mà xin ba con. Còn nhắn thêm, sau này tôi thật sự sẽ không cho con thêm đồng nào nữa, đừng bao giờ đến làm phiền tôi nữa. Giang Đồng không nhận 50.000 đó. Cô chuyển khoản trả lại, không cần đâu, bà Đồng. Chúc ba người nhà bà sống hạnh phúc. Ngay sau đó, Đồng Á Lan gọi thoại đến. Con nhỏ chết tiệt, giọng điệu đó là ý gì? Chính mày là người đến xin tao tiền, giờ tao cho rồi, mày lại bày đặt thái độ là sao? Giọng Giang Đồng không chút cảm xúc. Con không có mỉa mai gì cả, là lỗi của con không nên tìm đến mẹ. Sau này, con sẽ không làm phiền nữa. Đồng Á Lan vừa định phản bác lại lời Giang Đồng, đứa trẻ lại khóc thét lên. Giang Đồng nghe rõ tiếng khóc đó và cả giọng dỗ dành dịu dàng như rót mật của Đồng Á Lan. Cô lập tức tắt máy, không thể kìm nổi nước mắt nữa. Cô chẳng có ai để dựa vào cả. Cô cứ thế ngồi sụp xuống trước cửa trung tâm thương mại, nước mắt tuôn ra như vỡ đê. Lúc này, trong một chiếc xe đen gần đó, Lệ Cảnh Thần đang nhìn cảnh tượng Giang Đồng ngồi trên bậc thềm khóc nức nở. Lông mày anh nhíu chặt, lần đầu tiên anh thấy Giang Đồng khóc đau lòng đến thế. Lệ Cảnh Thần im lặng vài giây, sau đó rút điện thoại gọi đi một cuộc. Giang Đồng vẫn còn đang khóc, tiếng bước chân dồn dập vang lên. Cô chậm rãi ngẩng đầu lên, đôi mắt to vẫn còn long lanh nước mắt. Từ xa, Từ Miểu Miểu chạy đến, cúi xuống ôm chầm lấy Giang Đồng đầy xót xa. Đã xảy ra chuyện gì vậy? Giang Đồng hít hít mũi, rúc đầu vào lòng Từ Miểu Miểu. Ngoan cố nói, không sao. Từ Miểu Miểu xoa đầu cô, ngoan, ngoan nào, đừng khóc nữa, có chuyện gì thì nói với tớ, tớ sẽ luôn bên cạnh cậu. Tim Giang Đồng như muốn vỡ òa. Từ Miểu Miểu dìu cô lên xe, vừa lau nước mắt vừa lau mũi giúp cô. Khi gần về đến nhà, Giang Đồng mới hỏi, sao cậu biết tớ ở đây? Ánh mắt Từ Miểu Miểu lóe sáng, cô nhớ lại lời nhắn nhủ của một người họ Lệ, gọi cho cậu mà không bắt máy, tớ lo nên chạy đi tìm. Giang Đồng khẽ cong môi, nghiêng đầu tựa vào vai Miểu Miểu, vẫn là cậu tốt với tớ nhất. Từ Miểu Miểu thở dài, muốn nói điều gì đó nhưng lại thôi, sau đó chỉ hỏi, đã xảy ra chuyện gì vậy? Giang Đồng vừa uống bia, ánh mắt mơ hồ, Miểu Miểu à, tớ muốn khởi nghiệp, không muốn cứ đi làm mãi thế này. Bản thân tớ thì sao cũng được, nhưng tớ còn có con trai, tớ phải nuôi con, tớ không thể gục ngã. Từ Miểu Miểu bực mình bật trán cô một cái, thế sao không đi tìm Lệ Cảnh Thần, con cũng là của anh ta, hơn nữa, giờ anh ta giàu lắm rồi, đòi 1 tỷ tiền nuôi con cũng được, 10 tỷ cũng chẳng sao. Giang Đồng lắc đầu, anh ấy đã có vị hôn thê rồi, chắc là sắp kết hôn thôi, tớ không muốn làm phiền gì anh ấy nữa. Từ Miểu Miểu kinh ngạc thốt lên, hôn thê á? Thật hay giả vậy, sao chưa từng nghe nói qua? Giang Đồng nhún vai, thản nhiên, tớ chẳng quan tâm nữa. Anh ta cưới ai thì có liên quan gì tới tớ đâu, dù sao đứa trẻ là của tớ. Cuối cùng,
Giang Đồng say khướt, ngủ gục luôn trên ghế sofa. Lúc này điện thoại của Từ Miểu Miểu vang lên. Lệ Cảnh Thần hỏi, cô ấy ngủ chưa? Từ Miểu Miểu ngẩn người, hôm nay chính Lệ Cảnh Thần gọi điện cho cô ấy, nói rằng Giang Đồng đang khóc ở cửa trung tâm thương mại, bảo Từ Miểu Miểu đến xem thử. Cô nhân tiện hỏi luôn, anh sắp tái hôn à? Lệ Cảnh Thần không trả lời câu hỏi đó. Cô ấy sao thế, sao lại khóc? Đồng Đồng nói muốn khởi nghiệp, nhưng cô ấy không có tiền, chắc vì chuyện đó mà khóc. Sao lại không có tiền được, anh không biết à? Ba mẹ cô ấy lâu rồi chẳng quan tâm nữa, mỗi người đều có gia đình mới rồi. Nghe nói năm ngoái mẹ cô ấy còn sinh thêm đứa con gái nữa. Sau đó Từ Miểu Miểu tức giận trách móc Lệ Cảnh Thần. Này họ Lệ, nếu đã có vị hôn thê rồi thì đừng đến quấy rầy bạn thân của tôi, Tống Kim Nhất. Hắn nói với tôi là anh độc thân 2 năm, vẫn chờ Đồng Đồng, tôi mới tác hợp hai người lại đấy. Giờ nhìn lại, anh chẳng muốn tái hôn, vậy thì đừng ở lại Nam Đế nữa, đến gặp tôi một chuyến. Tôi muốn bàn chuyện liên quan đến cô ấy, nhưng đừng nói với cô ấy. Từ Miểu Miểu mệt mặt, không nói với Giang Đồng. Vậy tôi chẳng khác gì miếng bánh, khó xử muốn chết. Dựa vào đâu mà anh bảo đi là tôi phải đi chứ? Các tình yêu ơi, hãy đăng ký kênh, thả tim và bình luận điều thầm kín với mình nhé. Thương lắm các bồ nè. Trong lòng tôi, người quan trọng nhất là Đồng Đồng. Tôi và cô ấy lớn lên cùng nhau. Tôi không thể phản bội cô ấy. Tôi sẽ để Lạc Vũ Bạch đi mua sắm cùng cô. Từ Miểu Miểu lập tức nuốt nước bọt một cái. Lạc Vũ Bạch chính là em họ của Lệ Cảnh Thần. Từ Miểu Miểu vừa gặp đã trúng tiếng sét ái tình, mới gặp một lần mà nhung nhớ mãi không nguôi. Lệ Cảnh Thần thấy mãi không nhận được phản hồi. Nếu cô không muốn gặp Lạc Vũ Bạch thì thôi vậy. Từ Miểu Miểu đổi giọng ngay lập tức. Dạo này tôi rảnh lắm. Ngày hôm sau, Từ Miểu Miểu đến công ty của Lệ Cảnh Thần. Cô được mời vào phòng tiếp khách. Lệ Cảnh Thần đi thẳng vào vấn đề. Giang Đồng muốn khởi nghiệp, cậu ấy đang rất thiếu tiền. Từ Miểu Miểu thầm nghĩ, có con nhỏ rồi thì sao mà không tốn tiền cho được. Anh chắc biết cậu ấy đang làm ở Tân Tuệ Truyền thông, chỉ có hơn 2.000 tệ một tháng, lương thế thì đủ tiêu cái gì chứ. Lệ Cảnh Thần im lặng, rồi lấy ra một tấm thẻ ngân hàng đưa qua. Tôi đầu tư cho hai người 10 vạn, dùng danh nghĩa của cô. Đợi công việc ổn định rồi, tôi sẽ đầu tư thêm 500 vạn. Sau đó, anh còn lấy ra 3 vé concert, bảo Từ Miểu Miểu đưa Giang Đồng đi giải sầu. Thế là Từ Miểu Miểu về nhà xong, liền kéo Giang Đồng đi nghe nhạc hội. Vừa ngồi xuống, Từ Miểu Miểu đã giáo giác nhìn quanh, không biết đang tìm ai. Bất ngờ, một bóng dáng thư sinh hiện ra. Từ Miểu Miểu vui vẻ vẫy tay, bên này nè. Giang Đồng nhìn theo, Lạc Vũ Bạch. Từ Miểu Miểu cười mắt cong như vầng trăng. Tiểu Bạch, lâu quá không gặp. Lạc Vũ Bạch tội nghiệp ngồi xuống. Chị dâu, lâu quá không gặp. Giang Đồng liếc mắt. Tôi không còn là chị dâu em nữa. Lạc Vũ Bạch kinh ngạc. Sao lại thế? Từ Miểu Miểu còn sốc hơn. Em không biết hai người họ ly hôn à? Lạc Vũ Bạch lắc đầu như sóng biển. Em thật sự không biết mà. Tại sao lại ly hôn chứ? Chị với anh em rõ ràng rất đẹp. Gương mặt non nớt của Từ Miểu Miểu nhìn chẳng khác gì tiểu thịt tươi trong phim Hàn. Nhìn mà chỉ muốn hôn một cái. Thế là chụp một cái hôn. Từ Miểu Miểu hôn thẳng vào mặt Lạc Vũ Bạch. Lạc Vũ Bạch chết chân, vội vàng lau mặt. Sao chị làm thế? Xin lỗi, tôi không kiềm chế nổi. Từ Miểu Miểu che miệng cười. Xem xong concert rồi, ba người định quay về. Giang Đồng tinh ý nói, tôi có chút việc, tôi sẽ tự bắt taxi về, hai người đi chơi đi. Nói rồi còn nháy mắt tiếp sức cho Từ Miểu. Từ Miểu Miểu hiểu ý ngay, lập tức khoác tay Lạc Vũ Bạch. Để em đưa chị về nhé. Giang Đồng vốn định đi tàu điện ngầm, không ngờ vừa bước ra đã thấy một người đàn ông cao ráo, gầy gò đi tới, trên người toàn hàng hiệu thời thượng. Bên cạnh còn có một cô gái đang khoác lấy cánh tay hắn. Giang Đồng vừa nhìn đã sững người. Tôi khựng bước lại, thì ra là tên bạn trai cũ cặn bã kia. Cô gái tô son đỏ chót chu môi nũng nịu nhìn. Anh ấy là ai vậy? Hồ Chí Toàn nhìn Giang Đồng vẫn đẹp đến mức khiến người ta nghẹt thở, liền nở nụ cười đắc ý. Bạn gái cũ của tôi đó. Giang Đồng hoàn hồn lại. Tôi cao quý thế này, sao xứng nổi làm bạn gái cũ của anh? À mà phải rồi, cô ấy là một trong số những người anh từng tán tỉnh phải không? Nói xong, tôi quay người định bỏ đi. Hồ Chí Toàn cười lạnh sau lưng. Giang Đồng, cô tính đi tàu điện ngầm à? Tôi thấy chiếc voucher của cô ở bãi phế liệu rồi đấy. Lệ Cảnh Thần không quan tâm cô nữa hả? Hay là hai người ly hôn rồi? Ngón tay tôi siết chặt, rủ xuống hai. Vừa định quay lại tức giận thì đèn xe bỗng dọi tới. Ngay sau đó, Lệ Cảnh Thần bước đến cạnh tôi, một tay ôm eo tôi, cúi đầu hôn lên má. Vợ ơi, xin lỗi, anh đến trễ rồi. Tôi khẽ ho một tiếng, làm ra vẻ trách móc. Sao giờ mới đến đón em? Vừa chốt hợp đồng 20 tỷ xong, đường lại kẹt xe nên mới trễ. Lỗi của anh.
Tôi biết Lệ Cảnh Thần đang giúp tôi giải vây, cũng hơi ngại ngùng nói, biết rồi. Lệ Cảnh Thần ôm chặt tôi vào lòng, ngẩng đầu nhìn thẳng vào Hồ Chí Toàn và cô gái bên cạnh. Hồi nãy hình như hai người chỉ trỏ vợ tôi. Cô ấy nói gì không đúng sao? Thấy tình thế không ổn, Hồ Chí Toàn lập tức kéo bạn gái bỏ đi trong câm lặng. Lên xe rồi. Tôi liếm môi nói nhỏ, vừa rồi cảm ơn anh. Lệ Cảnh Thần liếc mắt nhìn, ông nội về rồi. Cái gì cơ, tôi hỏi. Lệ Cảnh Thần nhìn gương chiếu hậu, nhớ mày, ngày mai sinh nhật ông nội. Tôi đập nhẹ chán là ông nội của Lệ Cảnh Thần. Người luôn rất yêu quý tôi. Đã lâu lắm rồi tôi chưa gặp lại ông. Sức khỏe ông còn tốt không? Khá ổn, Lệ Cảnh Thần nói, giọng hơi lạnh. Ông vẫn chưa biết chuyện chúng ta ly hôn. Ông có bệnh tim, không thể chịu được kích động mạnh. Tôi hiểu mà. Lệ Cảnh Thần trở lại vấn đề chính. Mai là sinh nhật ông, coi như em giúp anh. Lệ Cảnh Thần quay lại chủ đề chính. Ngày mai là sinh nhật ông nội, em coi như giúp anh diễn một vở kịch đi, giả vờ như chúng ta vẫn chưa ly hôn. Chờ ông nội mất rồi, anh sẽ hậu tạ hậu hĩnh. Hậu tạ hậu hĩnh. Giang Đồng không nhịn được vỗ tay, thật đúng là khí thế của kẻ có tiền. Lệ Cảnh Thần nhớn mày, chân anh có dài không, có to không? Tự em biết là được. Giang Đồng sững người, suýt quên luôn rồi. Quên rồi à? Lệ Cảnh Thần nghiêng đầu áp sát mặt tôi, hơi thở nóng rực phả lên tai. Muốn ôn lại một chút không? Tôi vội đưa tay đẩy vào ngực hắn, tránh ra. Lệ Cảnh Thần ngắm khuôn mặt ấy, cảm giác rõ ràng rằng cậu ấy hình như tròn trịa hơn trước rồi. Nhưng trước khi bản thân mất kiểm soát, Lệ Cảnh Thần vẫn biết điểm dừng. Sau khi xuống xe, Giang Đồng ngoảnh đầu lại, mắng khẽ, đồ lưu manh. Chớp mắt đã đến ngày sinh nhật ông nội. Trịnh Diễm nghe nói Giang Đồng cũng đến, hai mắt lập tức trừng lớn. Ly hôn rồi, sao còn gọi nó về ăn cơm? Với Giang Đồng, Trịnh Diễm chưa bao giờ ưa nổi cô con dâu này. Ngược lại, Giang Đồng cũng chẳng có ấn tượng gì tốt về Trịnh Diễm. Vì vậy vừa đến nhà họ Lệ, tôi chỉ khẽ gọi một tiếng gì ạ, rồi im lặng. Tôi khẽ nghiêng người chọc nhẹ vào khuỷu tay của Lệ Cảnh Thần. Mẹ anh vẫn không ưa tôi, lẽ ra anh nên dẫn theo Thôi Oanh Oanh, vậy mẹ anh sẽ vui vẻ hơn. Lệ Cảnh Thần trừng mắt, ra hiệu tôi im lặng. Vừa lên tầng, ông nội liền nắm lấy tay Giang Đồng, ánh mắt đầy dịu dàng, nhưng khi nhìn về phía Lệ Cảnh Thần, lại lập tức sa sầm mặt. Cảnh Thần, bụng vợ cháu có động tĩnh gì chưa? Tim tôi thình thịch, ông nội ơi. Chúng cháu vẫn chưa tính đến chuyện con cái. Ông cụ xoa ngón tay, nhăn mặt, cưới bao nhiêu năm rồi, đến lúc sinh rồi đấy. Ngay lập tức, Lệ Cảnh Thần khoác vai Giang Đồng. Được rồi ông nội, ông đừng gây áp lực cho cô ấy. Chuyện con cái cứ để thuận theo tự nhiên. Tôi ngước nhìn anh, trong lòng thoáng ấm áp. Sau bữa ăn, tôi định viện cớ rời đi, nhưng ông nội cứ giữ lại không buông. Cuối cùng không chống nổi, tôi đành ở lại. Đêm đến, vừa bước vào phòng, tôi đã thấy người đàn ông đang nằm trên giường, mặc áo ngủ trắng, thân hình vẫn hoàn hảo như trước. Không được, tôi đang nghĩ cái gì vậy chứ? Giang Đồng thu ánh mắt lại, bước ra ban công hóng gió. Lệ Cảnh Thần nhớn mày, không nhịn được hỏi, em định đứng đây cả đêm à? Tôi lườm anh một cái, ngắm trăng không được chắc. Lệ Cảnh Thần nhìn theo ánh mắt tôi, qua lớp kính chỉ thấy bầu trời đen kịt. Làm gì có trăng? Tôi mặt không đổi sắc, trong lòng tôi có là được. Chẳng mấy chốc đã hơn 11 giờ. Căn phòng yên tĩnh đến lạ. Lệ Cảnh Thần dựa đầu giường, bất lực nói, một người nửa giường. Lại đây ngủ, không thì em ngủ đất đi. Anh ngủ giường. Lệ Cảnh Thần nhớn mày, tại sao anh phải ngủ đất? Chúng ta ly hôn rồi, còn lý do gì ngủ chung giường? Hoặc để em ngủ dưới. Lệ Cảnh Thần không nói gì, đôi mắt sắc sảo quét từ đầu đến chân Giang Đồng. Giang Đồng khoanh tay trước ngực, hất cằm. Nhìn gì mà nhìn? Lệ Cảnh Thần nheo mắt, anh thật sự rất thích em. Chẳng lẽ anh ăn thịt em được chắc? Cứ thế đôi co đến tận nửa đêm. Mệt quá không đấu nữa. Giang Đồng cuối cùng cũng đồng ý chia đôi giường. Nửa đêm, Giang Đồng trằn trọc mãi không ngủ được. Quay người, đập vào mắt là khuôn mặt điển trai ấy. Anh ta nhắm mắt ngủ say, đôi môi mỏng mím nhẹ, sống mũi cao thẳng như núi. Một gương mặt khiến bao cô gái mê mẩn. Người đàn ông khẽ cau mày, mở miệng. Nhìn anh như thế, đẹp trai đến vậy sao? Giang Đồng sực tỉnh. Ha ha, ai chỉ là tôi mất ngủ thôi. Giây sau, Lệ Cảnh Thần từ từ mở mắt. Vậy là muốn làm chuyện khác sao? Tôi không buồn ngủ. Tôi quay người lại, nhưng tim thì đập thình thịch liên hồi. Nghĩ linh tinh một hồi, không biết ngủ lúc nào. Sáng sớm tỉnh dậy,
Trước mắt là khuôn mặt của Lệ Cảnh Thần ở cự ly siêu gần. Lúc này tôi đang nằm gọn trong vòng tay anh ấy. Tôi nép vào lòng anh ấy, giống hệt như ngày xưa hai người ôm nhau ngủ. Tôi sực tỉnh. Mạnh tay đẩy Lệ Cảnh Thần ra. Bị đẩy bất ngờ. Lệ Cảnh Thần cau mày mở mắt. Đôi mắt lười biếng hé mở. Nhìn thấy tư thế của hai người, hình như chính anh cũng ngẩn người. Lúc này, tiếng gõ cửa vang lên bên ngoài. Hai đứa còn chưa dậy à? Đã 10 giờ rưỡi rồi đấy. Giang Đồng vội vàng rời giường bước ra khỏi phòng. Ông nội ngồi ngoài cười rạng rỡ. Cháu dâu tối qua ngủ ngon chứ? Tôi gãi đầu cười ngượng. Ông ơi, bọn cháu dậy hơi muộn. Xin lỗi ạ. Ui dào, xin lỗi gì mà xin lỗi. Ngủ muộn tí là hiểu rồi. Hiểu rồi mà ngã. Ông liếc xéo Lệ Cảnh Thần. Con bớt phá một chút đi, xem cháu dâu của ông mắt thâm cả rồi kìa. Ăn sáng xong, hai người cùng đưa ông nội ra sân bay. Trước khi đi, ông nắm chặt tay Giang Đồng, rồi lại nắm lấy tay Lệ Cảnh Thần, áp hai bàn tay vào nhau. Phải tranh thủ đó nhé. Sinh cho ông một đứa chất trai hay chất gái nha. Lệ Cảnh Thần mấp máy môi. Dạ, được ạ. Giang Đồng nhìn ông nội háo hức muốn bế chắt. Trong lòng chợt dâng lên cảm giác chua xót. Nếu như tôi và anh ấy chưa ly hôn, thì giờ này, chắc tôi đã dẫn Giang Minh Dương đến ra mắt ông rồi. Ông nhất định sẽ rất vui. Nhưng giờ, chuyện đó đã không còn phù hợp nữa. Nhất là khi Lệ Cảnh Thần đã có vị hôn thê. Tạm biệt ông nội ạ. Chúc ông mạnh khỏe. Cháu sẽ nhớ ông lắm. Ông nội cười hiền. Yên tâm đi. Ông rảnh sẽ về kiểm tra hai đứa. Sau khi ông nội rời đi, Giang Đồng định quay về nhà ở Tử Vi Hoa Viên. Lúc này, Lệ Cảnh Thần kéo tay tôi lại. Đưa tay, anh nói. Tôi ngơ ngác, nhưng vẫn đưa tay ra. Một chùm chìa khóa xe Porsche đỏ rực rơi vào lòng bàn tay tôi. Phi diễn xuất của em, tôi ngẩn người. Món thù lao này đúng là quá hào phóng rồi. Vừa về đến nhà, Từ Miểu Miểu đã nhào đến kéo lấy tôi. Hôm qua cậu với Lệ Cảnh Thần rốt cuộc xảy ra chuyện gì? Tôi uống ngụm nước cho dịu cổ họng. Không có gì cả. Từ Miểu Miểu nheo mắt. Thật hay giả thế hả? Giang Đồng đặt chìa khóa xe lên bàn. Thật đấy. Từ Miểu Miểu giật lấy chìa khóa. Trời má, cậu mua xe mới à? Cậu moi đâu ra tiền thế diễn cùng anh chồng cũ thôi mà. Quà hậu tạ từ anh chồng cũ đó. Giang Đồng đáp lại. Thôi không vòng vo nữa. Bạn Giang Đồng, tớ có chuyện nghiêm túc cần nói. Chuyện gì cậu tính kết hôn với Lạc Vũ Bạch à? Tớ cũng muốn lắm chứ. Từ Miểu Miểu cười ngô nghê như con ngốc. Giang Đồng không chiều nữa, hỏi thẳng. Rốt cuộc là chuyện gì? Từ Miểu Miểu mới kể. Tớ muốn mở shop online. Cậu định bán hàng mạng. Giang Đồng nghiêm mặt. Cậu lấy đâu ra vốn? Giờ kinh doanh online không dễ đâu. Bố mẹ tớ tài trợ vốn khởi nghiệp. Cậu chỉ cần trả lời một câu, làm hay không. Tớ nghĩ xong cả rồi. Mình mở shop quần áo trước. Vừa nói, Từ Miểu Miểu vỗ vai. Cậu chỉ cần trả lời, làm hay không. Có cậu giúp tớ, chắc chắn thành công vang dội. Thế thì thử xem. Tớ cố hết sức để không làm cậu lỗ vốn. Ngày hôm sau, Giang Đồng bắt đầu bận rộn với shop online. Ngay khi vừa mở cửa, đã có khách hàng để lại bình luận. Có mẫu dành cho trẻ con không? Phong cách bên shop nhìn mới mẻ lắm. Mấy shop khác không tìm được kiểu này. Giang Đồng sững người. Trẻ con á? Đúng lúc đó, Giang Minh Dương mặc bộ đồ ngủ hình cừu con, bằng cốt tông màu kem sữa. Giang Đồng nhìn từ trên xuống dưới, nghĩ bụng, đúng là người mẫu nhí sẵn có còn gì. Suy nghĩ 3 giây sau, Giang Đồng quyết định mở thêm một shop đồ trẻ em. Thời gian trôi nhanh, Giang Đồng mải mê bận rộn với việc kinh doanh. Hôm đó, bỗng nhận được cuộc gọi. Không phải ngày giỗ ông bà nội là ngày kia à? Anh đã bảo trợ lý chuẩn bị đồ cúng rồi. Ngày kia anh sẽ đi cùng em đến viếng. Giang Đồng mím môi. Không cần đâu, tôi tự đi viếng là được rồi. Lệ Cảnh Thần im lặng vài giây, giọng hơi cứng. Năm ngoái anh không đến, năm nay nhất định phải đến. Ông bà lúc sinh thời coi anh như cháu ruột. Cho dù chúng ta ly hôn, chuyện đó cũng không thay đổi. Giang Đồng bất đắc dĩ, đành gật đầu đồng ý. Ban đầu, tôi định dẫn theo Giang. Tôi đành bất lực mà gật đầu đồng ý. Ai ra, Minh Dương cùng đi thăm ông bà. Nhưng nếu Lệ Cảnh Thần đi, tôi chẳng thể dẫn Minh Dương theo được. Hai người hẹn trước địa điểm, cùng mua món vịt quay ông yêu thích lúc sinh thời. Rồi đến phần mộ ở quê nhà, Lệ Cảnh Thần đứng lặng nhìn bia mộ, từng lời từng chữ cất lên. Ông bà, xin lỗi. Năm ngoái cháu không đến thăm, năm ngoái bận lo xoay sở làm ăn khắp nơi. Giờ công việc đã ổn định, cháu kiếm được nhiều tiền rồi. Cháu sẽ chăm sóc cho Đồng Đồng thật tốt, ít nhất về mặt tài chính. Tuyệt đối không để em ấy thiếu thốn bất cứ điều gì. Ông bà cứ yên tâm. Tôi đứng đơ người tại chỗ, hai mắt đỏ hoe không kiểm soát được. Tôi siết chặt lòng bàn tay, không cho phép bản thân yếu lòng lúc này. Mọi chuyện như vừa mới hôm qua, năm đầu kết hôn. Lệ Cảnh Thần khoác vai tôi.
nói với ông bà rằng anh ấy sẽ kiếm thật nhiều tiền, cho tôi cuộc sống tốt nhất. Năm thứ 2 kết hôn, anh ấy vẫn nói câu đó. Năm nay kiếm được ít, vẫn chưa đủ. Anh sẽ kiếm thêm. Ông bà yên tâm, giờ anh ấy thật sự đã giàu có, nhưng tụi con đã ly hôn, ông bà cũng chẳng còn nữa. Một buổi lễ cúng tế kết thúc, người khuất thì mãi không thể quay về, chỉ còn 2 bức ảnh mỉm cười trên bia mộ lạnh lẽo. Tôi quay lại xe. Suốt đường không nói câu gì. Tôi tựa vào ghế, nhắm mắt nghỉ ngơi, nhắm mắt lại nên không thấy được ánh mắt người kia. Nhìn tôi đầy xót xa. Chiếc xe dừng lại vững vàng trước cổng khu nhà Tử Vi Hoa Viên. Tôi vẫn ngủ say. Lệ Cảnh Thần nhìn khuôn mặt tôi thật lâu, đưa tay nhẹ nhàng chạm vào má tôi. Tôi dụi mắt tỉnh dậy, mang theo vài phần ngơ ngác và lười biếng ngồi dậy. Đến đâu rồi? Lệ Cảnh Thần vừa cười vừa thu tay lại. Về đến nhà rồi. Ánh mắt tôi dừng lại nơi gương mặt người đàn ông đang mỉm cười nơi khóe. Chỉ trong khoảnh khắc đó, tôi cứ ngỡ mình và Lệ Cảnh Thần vẫn là vợ chồng. Tôi khẽ rùng mình, bừng tỉnh khỏi ảo giác. Tôi bật dậy, tôi xuống xe đây. Lệ Cảnh Thần vẫn dõi theo bóng lưng tôi không rời mắt, nhìn tôi rời đi. Tôi bước vào hành lang, lúc này mới đưa tay lau nước mắt đẫm đầy gương mặt. Vừa vào nhà, tiểu quỷ nhỏ ấm áp kia đã lao. Con vừa thấy mẹ ngồi trên chiếc xe màu đen về nhà. Chiếc xe đó là của ai vậy? Ánh mắt tôi lóe lên. Không ngờ Giang Minh Dương lại nhìn thấy là xe của sếp mẹ. Minh Dương ngơ ngác, mẹ ơi, sếp là cái gì thế? Có phải là một loại cà vạt không? Tôi suy nghĩ một chút, sếp là người lợi hại hơn mẹ nhiều. Sau khi dỗ con ngủ xong, tôi lại bắt đầu bận rộn với chuyện của cửa hàng online. Quần áo trẻ em bán còn chạy hơn cả đồ nữ, chỉ cần thêm 1 tháng nữa. Vận hành 2 shop cùng lúc, tôi có thể trả vốn cho Hứa Miểu Miểu rồi. Khi đã bận rộn, thời gian trôi qua rất nhanh. Thu phân vừa qua, Trung thu đã tới. Đang chăm chú làm việc, điện thoại bỗng đổ chuông. Tôi nhìn thấy dòng ghi chú Lạc Vũ Bạch. Tôi nhíu mày, bắt máy. Giọng Lạc Vũ Bạch vang lên rõ ràng. Chị dâu, em đang ở dưới khu nhà chị nè. Hôm nay Trung thu, em mang quà đến cho chị. Tôi bực bội, tôi đã nói rồi mà, tôi và anh cậu đã ly hôn. Lạc Vũ Bạch hít mũi nói, là ông nội bắt em mang đến. Chị ở tầng mấy vậy? Em đứng dưới nhà đây, hơi lạnh, tôi sao có thể mở cửa được. Đứa con tôi nuôi suốt 2 năm, đến khu vui chơi công cộng cũng không dám dẫn đi, chỉ sợ chạm mặt Lệ Cảnh Thần. Vậy mà hôm nay, em họ anh ta lại tự tìm đến tận cửa. Tôi thở dài, giờ tôi không tiện lắm. Không đợi Lạc Vũ Bạch trả lời, tôi đã dứt khoát cúp máy. Chẳng bao lâu sau, Lạc Vũ Bạch liền nhắn tin cho tôi, chị dâu, đợi chị tiện rồi thì mở cửa giúp em nhé, mang quà là nhiệm vụ của em. Không đưa được, về nhà em sẽ bị ăn đòn đó. Tôi chỉ muốn ném hòn đá tống cổ cậu ta đi cho rồi, giao quà là nhiệm vụ của tôi. Nếu không đưa được, về nhà tôi sẽ bị ăn đòn. Tôi chỉ hận không thể ném đá đuổi cậu ta đi cho rồi. Sao thằng nhóc này lại bướng đến vậy chứ? Cứ lì ra ở đây, chẳng biết học ai. Đúng lúc nguy cấp, tôi chợt nghĩ đến Hứa Miểu Miểu, lấy cớ là do Lạc Vũ Bạch. Tôi đã lôi được cô bạn thân qua đây. Sau đó, Lạc Vũ Bạch liền bê cả đống đồ vào trước cửa nhà. Đồ đạc quá nhiều, còn có cả đồ cần bảo quản lại. Chị dâu, chị xem mấy cái này, nên cho vào tủ lạnh nha. Giang Đồng kinh ngạc đến há. Toàn là thực phẩm bổ dưỡng và dưỡng sinh dành cho phụ nữ, tính sơ sơ số này chắc phải đến cả 100.000. Tiểu Bạch, ông nội nào của em sai em mang đến vậy? Chính là ông nội của anh trai em đó, vì anh em bận nên nhờ em mang sang. Giang Đồng gật gù. Ông nội vẫn đối xử với tôi thật tốt, tặng tận từng này đồ, giúp tôi gửi lời cảm ơn đến ông. Tôi khách sáo mời Lạc Vũ Bạch vào nhà ngồi chơi. Cậu ta vừa định gật đầu đồng ý thì một giọng nói quen thuộc vang lên. Tiểu Bạch, em đến rồi à, vào nhà ngồi chút đi. Nhìn thấy ánh mắt sắc như dao của Hứa Miểu Miểu, Lạc Vũ Bạch đỏ cả vành tai, vội nói, thôi, em không vào đâu. Làm sao Hứa Miểu Miểu có thể bỏ qua cơ hội này? Cô kéo tay Lạc Vũ Bạch, vào uống ly trà nóng đã nào. Lạc Vũ Bạch vội rút tay ra, không cần đâu. Chị Miểu Miểu, em còn việc, em đi trước nhé. Nhìn bóng lưng Lạc Vũ Bạch vội vàng như chạy trốn, Hứa Miểu Miểu có chút hụt hẫng, tôi đáng sợ vậy sao? Thấy tôi là cậu ta chạy mất. Giang Đồng vỗ vai cô, không sao, cứ từ từ, cậu ta mới có 21 tuổi thôi, còn chạy đi đâu cho thoát. Hứa Miểu Miểu rời đi. Tôi vừa mở điện thoại thì thấy Lệ Cảnh Thần chuyển khoản 200.000. Tôi nhíu mày, trả lời lại một dấu hỏi chấm, anh chuyển nhầm cho vợ chưa cưới hả? Lệ Cảnh Thần nhắn lại, tối nay ông nội về ăn trung thu, em ghé nhà anh một chuyến, nhớ mua chút đồ mang theo. Tôi nhắn lại một dấu chấm hỏi, chuyển nhầm à? Tưởng là chuyển nhầm cho vị hôn thê của anh ta, ai ngờ Lệ Cảnh Thần nhắn lại, tối nay ông nội về ăn trung thu, em đến nhà anh một chuyến, nhớ mang theo chút quà. Nghĩ đến việc trước đó Lệ Cảnh Thần đã cùng tôi về quê cúng dỗ ông bà, tôi liền đồng ý ngay. Tan ca xong, tôi liền đến trung tâm mua sắm để chọn quà trung thu. Lệ Cảnh Thần gọi điện cho tôi,
hỏi xem tôi đang ở đâu, rồi nói sẽ cho tài xế đến đón. Khi đến biệt thự nhà họ Lệ, tôi xách theo một đống túi lớn túi nhỏ bước vào. Người mở cửa là Trịnh Diễm, sắc mặt tôi hơi cứng lại. Còn chưa kịp mở miệng, cô lại đến đây làm gì? Ánh mắt Trịnh Diễm lạnh lùng xen lẫn khinh miệt. Lệ Cảnh Thần bảo ông nội về, bảo tôi mang mấy thứ này đến và ăn tối cùng ông. Trịnh Diễm nhếch môi cười lạnh. Cô và Cảnh Thần đã ly hôn 2 năm rồi, còn bám lấy con trai tôi làm gì? Con trai tôi xứng đáng với người phụ nữ tốt hơn, tôi không bám lấy anh ta. Là con trai bà bảo tôi đến, chứ không thì ai thèm bén mảng tới nhà bà. Tôi vốn chẳng phải người chịu nhịn. Ai dám lên mặt thì tôi nhất định không nhịn. Bác gái, ai đến vậy? Là Cảnh Thần sao? Một giọng nữ mềm mại vang lên từ bên trong. Trịnh Diễm kéo tay cô gái ấy lại, thân thiết chẳng khác gì con gái ruột. Để bác giới thiệu chút, đây là vị hôn thê của Cảnh Thần, tiểu thư nhà họ An, An Tuyết Giai. Vị hôn thê của Lệ Cảnh Thần không phải là Thôi Dĩnh Diễm sao? Ánh mắt tôi dừng lại trên người cô gái kia. Cùng lúc đó, An Tuyết Giai cũng đang đánh giá tôi, từ vóc dáng cho đến khuôn mặt. Nhan sắc của tôi đủ khiến An Tuyết Giai cảm nhận được sự uy hiếp mạnh mẽ. Các tình yêu ơi, hãy đăng ký kênh, thả tim và bình luận điều thầm kín với mình nhé. Thương lắm các bồ nè.